Vị tổ ngành bơi lặn Việt Nam, một huyền thoại thủy chiến của dân tộc. Một danh tướng thủy quân lừng danh thời Trần, được vua phong là Trần Triều Đệ nhất bộ đô soái thủy quân, tước hầu. Ông chính là Yết Kiêu, người đã đục thuyền giặc Nguyên Mông trong đêm tối, góp phần tạo nên chiến thắng oanh liệt trên sông Bạch Đằng thế kỷ 13. Dân gian truyền rằng Yết Kiêu nuốt lông châu thần, học bí kíp từ bà chúa bơi lặn hàng dặm như đi trên đất bằng, trở thành huyền thoại sông nước Việt. Không chỉ là chiến binh giỏi bơi lặn, Yết Kiêu còn là tướng lĩnh chỉ huy hàng trăm chiến thuyền, luôn sát cánh bên Hưng Đạo Vương trong những trận đánh sinh tử vì non sông Đại Việt. Ngày ông mất, triều đình lập đền thờ bên sông Quát quê ông, nay là Hải Phòng.